Tình hình hiện tại của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sau 4 năm khi ly hôn, cái kết đã được định sẵn. Thực ra, câu chuyện gia đình của những người nổi tiếng giống như một tấm gương phản chiếu những kỳ vọng và áp lực đa dạng của xã hội liên quan đến gia đình, sự nghiệp và trách nhiệm. Hôm nay, hãy cùng tìm hiểu về Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, cặp đôi màn ảnh này, từ quá trình trưởng thành, xây dựng gia đình, rồi đến những rạn nứt trong hôn nhân. Trước hết, phải nói rằng Triệu Lệ Dĩnh thực sự là một người phụ nữ dựa dẫm vào ngoại hình. Hành trình đến với danh vọng của cô không hề bằng phẳng, mà giống như việc cô từ từ thoát khỏi vũng lầy. Bắt đầu với vai diễn trong Lục Trinh truyền kỳ, cô trở thành một hiện tượng ngay lập tức, tiếp tục đóng vai chính trong những bộ phim truyền hình ăn khách như Hoa Thiên Cốt và Minh Lan Truyện, chứng minh rằng cô không chỉ là một ngôi sao thần tượng mà còn là một diễn viên thực lực. Mỗi tác phẩm của cô đều như muốn nhắn nhủ với mọi người: tôi có thể làm việc chăm chỉ, không cần dựa dẫm vào chiêu trò. Khi nhận được ngày càng nhiều danh hiệu và tác phẩm, cô dần thoát khỏi cái mác mặt xinh, xây dựng hình ảnh kiên cường và chuyên nghiệp. Nhiều người hâm mộ biết rằng cô không đi tắt đón đầu trong sự nghiệp, mà để tài năng tự khẳng định mình từng bước một. Đúng như câu nói, những điều vĩ đại đến từ những khởi đầu nhỏ bé. Đằng sau thành công của cô là nỗ lực không ngừng nghỉ và lòng dũng cảm không ngừng vượt qua giới hạn của bản thân. Anh ấy giống như kiểu diễn viên luôn cố gắng và điều chỉnh, từ Hoàng Cung đến nhiều bộ phim khác nhau. Những lựa chọn của anh ấy thật khó đoán. Có người nói anh ấy giống như một rùa biển len lỏi qua nhiều thể loại phim truyền hình khác nhau, cố gắng tìm kiếm biển cả của riêng mình. Tuy nhiên, mặc dù sự nghiệp của anh ấy chưa đạt đến đỉnh cao, nhưng cũng không hoàn toàn sụp đổ. Sự kiên trì này khá hiếm hoi. Hơn nữa, những scandal liên miên của anh ấy ngoại tình, hết người yêu tin đồn này đến người yêu khác, chắc chắn khiến mọi người tự hỏi anh ấy bị làm sao vậy. Có lẽ chính những nỗ lực đa dạng này đã bộc lộ sự băn khoăn và bối rối của anh ấy trên con đường sự nghiệp. Dù sao đi nữa, địa vị của Phùng Thiệu Phong trong ngành giải trí là kết quả của cả sự nỗ lực và những thăng trầm của anh. Sự khác biệt về cách nuôi dạy là một yếu tố quan trọng hình thành nên tính cách và giá trị của họ. Triệu Lệ Dĩnh xuất thân từ một gia đình nông dân bình thường với thu nhập khiêm tốn, nhưng cô đã vươn lên thành công nhờ sự chăm chỉ và kiên cường. Tuy nhiên, hoàn cảnh gia đình của Phùng Thiệu Phong lại không hề khiêm tốn, có lẽ nó phức tạp hơn. Sự khác biệt này càng được thể hiện rõ nét trong cuộc sống hàng ngày, thể hiện qua thái độ chi tiêu, quan điểm về giáo dục con cái và thậm chí cả cách họ xử lý xung đột gia đình. Sự khác biệt về hoàn cảnh gia đình này trở thành một thùng thuốc súng tiềm ẩn trong cuộc hôn nhân của họ, sẵn sàng bùng nổ bất cứ lúc nào. Hôn nhân giống như hai con thuyền khác nhau lênh đênh trên biển cả, bên cạnh những cơn bão, sự hợp tác của thủy thủ đoàn là vô cùng quan trọng. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong rõ ràng có những xung đột về giá trị. Ví dụ, cô ấy truyền thống hơn, tin rằng gia đình hòa thuận sẽ mang lại thịnh vượng, trong khi anh ấy có thể ưu tiên sự nghiệp của mình. Những khác biệt này, giống như nhân bánh sandwich, đôi khi ngọt ngào, đôi khi cay đắng, nhưng cuối cùng, rạn nứt là điều không thể tránh khỏi. Đôi khi, những quan điểm khác biệt của họ về việc nuôi dạy con cái và quản lý gia đình giống như nói xấu nhau, khiến việc giao tiếp trở nên khó khăn và cuối cùng dẫn đến rạn nứt trong mối quan hệ. Sự soi mói của công chúng giống như một chiếc kính lúp, phóng đại mọi hành động của họ. Từ Triệu Lệ Dĩnh, ban đầu được coi là một thần tượng hàng đầu, đến sau này được công nhận là một nữ diễn viên quyền lực. Sự thay đổi của cô phản ánh trải nghiệm của nhiều người nổi tiếng. Cô đã chứng minh rằng ngoại hình không thể trường tồn, sự tôn trọng thực sự đến từ tài năng. Ngược lại, sự nghiệp bận rộn và những scandal liên tiếp của Phùng Thiệu Phong đã khiến hình ảnh của anh trở nên bí ẩn. Một số người hâm mộ đánh giá cao những vai diễn đa dạng của anh, trong khi những người khác lại cho rằng anh quá giỏi trong việc thao túng hình ảnh của mình. Sự thay đổi trong sự chú ý của công chúng tiếp tục có tác động đáng kể đến họ. Chúng ta phải thừa nhận rằng việc cân bằng giữa sự nghiệp và gia đình là vô cùng căng thẳng đối với những người nổi tiếng trong xã hội hiện đại, vừa muốn theo đuổi sự nghiệp vừa chăm sóc gia đình, giống như đi trên dây, chỉ cần một bước sai là họ có thể bị gãy. Nhiều người nổi tiếng đang loay hoay trên con đường này, hy vọng được công nhận thông qua sự nghiệp trong khi vẫn bám víu vào sự ấm áp của gia đình. Đặc biệt trong thời đại phát triển nhanh chóng này, xã hội liên tục đặt ra giá trị sự nghiệp lên hàng đầu, nhưng tầm quan trọng của gia đình chưa bao giờ bị bỏ qua. Mâu thuẫn này khiến nhiều người nổi tiếng kiệt sức và khiến chúng ta phải tự vấn liệu họ có phải chỉ là những người bình thường, bị soi mói. Thống kê cũng cho thấy xung đột gia đình và các vấn đề giao tiếp là những nguyên nhân quan trọng dẫn đến ly hôn của người nổi tiếng. Các chuyên gia chỉ ra rằng bên cạnh những áp lực bên ngoài, sự đổ vỡ giao tiếp nội bộ là một nguyên nhân chính gây ra những bất ổn trong mối quan hệ gia đình của người nổi tiếng. Cuộc sống của họ dường như luôn dao động giữa việc duy trì hình ảnh và quản lý gia đình, một tình thế tiến thoái lưỡng nan mà họ phải vật lộn để dung hòa. Đôi khi, một vài lời qua tiếng lại trong một cuộc tranh cãi có thể là giọt nước tràn ly. Suy cho cùng, cuộc sống không có kịch bản, mọi chuyện diễn ra như thế nào phụ thuộc vào tâm trạng của người trong cuộc. Tuy nhiên, vẫn có những giải pháp, xã hội nên thấu hiểu và hỗ trợ người nổi tiếng nhiều hơn. Họ không phải là siêu anh hùng,
họ cũng trải qua những bối rối và tổn thương. Ví dụ, các cặp đôi nên bao dung với nhau hơn và các vấn đề gia đình nên được giải quyết thông qua giao tiếp nhiều hơn. Thực ra, việc cân bằng giữa gia đình và sự nghiệp không hề khó khăn, chỉ là cần thêm sự kiên nhẫn và lý trí. Chúng ta có thể thử nhìn nhận mọi việc từ góc nhìn của họ. Người nổi tiếng cũng là con người, đằng sau những nỗ lực của họ là biết bao khó khăn và họ cũng đang cố gắng hết sức để quản lý cả gia đình lẫn sự nghiệp một cách hoàn hảo. Cuối cùng, tôi muốn nói rằng gia đình và sự nghiệp của người nổi tiếng giống như hai con thuyền. Để thuận buồm xuôi gió, không chỉ cần nỗ lực, mà còn cần sự thấu hiểu và bao dung. Suy cho cùng, chẳng ai muốn mình là ngọn nến trước gió. Câu chuyện của họ như một tấm gương nhắc nhở chúng ta rằng ai cũng đang chèo lái ngược gió giữa biển đời. Phùng Thiệu Phong, người đã giảm 7 kg, đứng tại hiện trường vụ nổ, từ chối diễn viên đóng thế. Ánh lửa phản chiếu trên khuôn mặt anh, một khuôn mặt từng bị chế giễu là không xứng với nữ hoàng rating, giờ đây lại được khắc họa bằng một điều gì đó khác. Đạo diễn Thái Tượng Quân nhìn vào màn hình, nói, không thể thay thế. 4 năm đã trôi qua, từ cuộc ly hôn đầy sóng gió đến đề cử liên hoan phim Venice, người đàn ông 47 tuổi này đã trải qua những gì? Tháng 11 năm 2025, Mặt trời mọc được đề cử cho hạng mục chính tại liên hoan phim Venice. Tờ Bắc Kinh Nhật Báo mô tả diễn xuất của Phùng Thiệu Phong là đầy dẫy những lớp lang, hoàn toàn rũ bỏ cái mác thần tượng. Thật khó tưởng tượng rằng nam diễn viên từng bị nghi ngờ lấy chồng giàu sang vì cuộc hôn nhân với Triệu Lệ Dĩnh, giờ đây lại để sự nghiệp của mình tự lên tiếng. Trong 4 năm kể từ khi ly hôn, anh đã từ chối hơn 20 kịch bản. Anh lịch sự từ chối tất cả các lời mời đóng phim thần tượng nhịp độ nhanh. Từ Chim sẻ phía sau đến Mặt trời mọc, dường như anh đang tìm kiếm điều gì đó. Trương Tùng Văn, người từng cùng anh rèn luyện kỹ năng diễn xuất trên phim trường, sau này nói anh ấy đang tự nói chuyện với chính mình. Câu nói này thật sâu sắc. Khi anh kết hôn vào năm 2018, anh đã bị chế giễu trên mạng. Anh ta không đủ tốt để trở thành nữ hoàng rating, anh ta đang leo lên nấc thang xã hội, những bình luận này cứ bám theo anh không ngừng. Giờ đây, trong khi Triệu Lệ Dĩnh càn quét các giải thưởng với Gió thổi nửa hè, Phùng Thiệu Phong đã tìm thấy chỗ đứng của mình trên một con đường khác. Trong một cuộc phỏng vấn, anh chia sẻ không có chuyện không thể vươn tới một người cao hơn mình, chỉ cần yêu bản thân mình trước đã. Đằng sau câu nói này là sự giác ngộ của một người đàn ông trung niên. Trong các mối quan hệ, anh cũng dường như đã thay đổi. Những mối quan hệ đình đám của anh với Dương Mịch và Nghê Ni thời trẻ từng là chủ đề bàn tán của cả thị trấn. Giờ đây, sau 2 năm bên Châu Lâm Giai, anh sống khép kín như một người bình thường. Họ từng bị chụp ảnh nắm tay nhau đi mua sắm, ăn mặc giản dị, toát lên vẻ quyến rũ giản dị. Anh nói, khi còn trẻ, tôi đã nhầm lẫn giữa say đắm và tình yêu, giờ đây tôi trân trọng bản chất lặng lẽ, bền vững của một mối quan hệ. Điều gì khiến một người thay đổi nhiều đến vậy? Vào tháng 9, một tin đồn thất thiệt lan truyền trên mạng rằng anh và Cảnh Điềm đã có một cuộc hôn nhân chóng vánh, nhưng hãng phim của anh đã phủ nhận chỉ trong vòng 1 giờ. Anh trả lời rất đơn giản, mối quan hệ không phải là công cụ để thổi phồng, sức mạnh thực sự của một diễn viên nằm ở công việc. So với cách anh xử lý tình huống trước đây, sự bình tĩnh này quả là khó khăn mới có được. Điều đáng ngạc nhiên hơn nữa là mối quan hệ sau ly hôn của anh với Triệu Lệ Dĩnh. Hai người thay phiên nhau dành thời gian cho con trai, Tưởng và Phùng Thiệu Phong thường xuyên bị chụp ảnh đưa con đi khám bệnh và đi sở thú. Anh thẳng thắn thừa nhận, tôi sợ con tôi sẽ nghĩ tôi không xứng đáng làm cha. Triệu Lệ Dĩnh đã đặt lịch chiếu phim của chồng cũ nhưng vẫn khéo léo giữ hình ảnh nghiêm túc bằng cách ủng hộ Tân Chí Lôi. Kiểu nghiêm nghị chín chắn này rất hiếm thấy trong giới giải trí. Điều thú vị là, trong khi Phùng Thiệu Phong được công nhận tại liên hoan phim Venice, Triệu Lệ Dĩnh lại chọn một con đường khác. Cô đã không tham gia bất kỳ đoàn làm phim nào trong gần 6 tháng và Giang Nguyên Đường nhận được sự đón nhận thờ ơ. Cô dành nhiều thời gian hơn cho con trai, tươi cười rạng rỡ khi tham quan bảo tàng. Cư dân mạng bắt đầu bàn tán, phụ nữ có phải lựa chọn giữa sự nghiệp và gia đình không? Không có câu trả lời chuẩn mực nào cho câu hỏi này. Phùng Thiệu Phong và Châu Lâm Giai gặp nhau thông qua một dự án từ thiện dành cho trẻ tự kỷ. Cả hai đã nhiều lần đến thăm các viện dưỡng lão và quyên góp ẩn danh. Sự tử tế giản dị này có lẽ chính là bản chất của anh hiện tại, khiêm tốn, tập trung vào việc của riêng mình. Nhìn lại, Phùng Thiệu Phong từng hỏi Triệu Lệ Dĩnh, em thích anh, hay em chỉ muốn kết hôn? Lúc đó không có câu trả lời, nhưng có lẽ bây giờ đã có. Triệu Lệ Dĩnh trở lại làm việc chỉ 1 tháng sau khi sinh con, anh khao khát một người bạn đời hướng về gia đình và những khác biệt giữa họ là không thể hòa giải. Tuy nhiên, những khác biệt này không ngăn cản họ trở thành những bậc cha mẹ ly hôn kiểu mẫu. Theo một cách nào đó, 4 năm qua là khoảng thời gian định hình lại con người Phùng Thiệu Phong. Từ chồng Triệu Lệ Dĩnh đến nam diễn viên được đề cử liên hoan phim Venice, từ một ngôi sao tin đồn đến một diễn viên được kính trọng, từ một tay chơi đến một người bạn đời ổn định. Vào ngày công chiếu phim, Triệu Lệ Dĩnh đã đăng ảnh chụp cùng Tân Chí Lôi mà không nhắc đến Phùng Thiệu Phong. Trong chuyến quảng bá,
Phùng Thiệu Phong gửi lời cảm ơn tất cả những người bạn đã ủng hộ anh, một lần nữa mà không nhắc đến vợ cũ. Sự thấu hiểu ngầm này mạnh mẽ hơn bất kỳ lời nói hòa giải nào. Ở tuổi 47, dưới ánh đèn sân khấu, gương mặt Phùng Thiệu Phong từng là chủ đề của sự nghi ngờ, giờ đây lại kể một câu chuyện khác, câu chuyện về sự trưởng thành, về cách người ta tìm thấy chính mình qua những thử thách của cuộc sống. Những lời chế giễu trong quá khứ giờ đây như một tiếng vọng xa xăm. Suy cho cùng, thành công thực sự không đòi hỏi phải chứng minh điều gì với bất kỳ ai, nó chỉ cần thời gian và một trái tim bình tĩnh.